Thưa các quý vị thân mến, như vừa rồi quý vị đã được thưởng thức những bài hát, những điệu nhảy dân vũ rất tuyệt vời đúng không ạ? Và ngay sau đây xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta lại hướng lên sân khấu để nghe một bài thơ rất tuyệt vời của một cựu chiến binh ạ, dành tặng cho hội nghị ngày hôm nay ạ. Vâng ạ, kính thưa các quý vị thân mến, là bài thơ Anh cựu chiến binh ạ, do đồng chí cựu chiến binh thôn Tự Lập mừng thọ 80 tuổi và kính tặng hội nghị ngày hôm nay ạ. Và cho phép MC Thanh Hoa xin được thể hiện ca khúc này giúp cho cựu chiến binh thôn Tự Lập ngày hôm nay được không ạ? Vâng ạ, đồng ý thì một tràng pháo tay thật lớn cho toàn thể quý vị dành Thanh Hoa được không ạ? Vâng ạ, xin cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Bài thơ Anh cựu chiến binh, xứng danh anh cựu chiến binh, gian lao chiến đấu hết mình chẳng lay, vững vàng súng thép trong tay, khe xanh đường chín đến nay đã từng, đồng chuông chiến đấu lẫy lừng, đói cơm môn thuộc đã từng đuôi ta. Cựu chiến dung cảm xông pha, dưới làn bom đạn đâu là pháo vui, khó khăn gian khổ không lùi, thắm tình đồng đội sống vui chan hòa. Trải dài mấy chục năm qua, vần thơ nắng đồng vỡ òa trong mơ, dòng sông Thạch Hãn vào thơ, mái chèo khua nhẹ hồn chờ đáy sông. Biết bao anh đồ máu hồng, đất lửa thành cổ chiến công oai hùng, chiến binh đội ngũ điệp trùng, gian lao khói lửa đi cùng tháng năm. Hương hồn anh vẫn còn nằm, hướng về quê mẹ hàng năm mong chờ. B3, B1 hồn thơ, mong người lính chiến ước mơ xây đời, đói cơm áo sách không rời, ăn mài ăn sắn đói thời quanh năm, ngủ đêm với chiếc võng nằm, tháng ngày gắn bó bao năm với rừng. Nhớ em bộ tộc Lào Thưng, đồng chung giúp bạn đón mừng chiến công. Chào anh chiến sĩ Thành Đồng, ghé thăm cựu chiến miền Đông anh hùng, hầm sâu tránh đạn nằm chung, pháo gầm tăng bùi đi cùng đạn bom, trực thăng quần đảo soi nhòm, máy bay 57 đi đòm Đại Liên, hóa học chúng dài khắp miền, có bầy Mỹ bắn triển miên cả ngày. Anh là cựu chiến hôm nay, chiến công giúp bạn đẹp thay sử vàng, sóc đa mi mốt tiến sang, xa nông cần trẻ sáu làng ơn ta. Anh còn chiến đấu nơi xa, công vông thơm xiêm diệp bài ca anh hùng, truy kích đuổi giặc đến cùng, giải phóng cho bạn một vùng bao la. Hòa bình anh trở về nhà, xây dựng kinh tế làng hoa trồng đào. Gương anh cựu chiến càng cao, khó khăn gian khổ thế nào vượt qua. Giờ đây có tuổi đã già, nụ cười rạng rỡ đồng hoa bích đào. Đại hội ta rất tự hào, kết nạp hội mới ta vào chiến binh. Hội gia gắn bó nghĩa tình, đoàn kết xây dựng quê mình tiến lên. Quân nhân kế tiếp vững bền, trẻ già cùng hội kế bên vững vàng. Điệu chèo khúc hát âm vang, chiến binh xây dựng quê làng đổi thay. Quân nhân vào hội chung tay, làm lên rạng rỡ hội ngày đông vui. Ly rượu trên ly ngọt bùi, gian khổ bom đạn đẩy lùi về xa. Rộn ràng khúc hát lời ca, sống vui sống khỏe chan hòa bên nhau. Vâng, đây chính là bài thơ Anh cựu chiến binh do đồng chí Nguyễn Xuân Quý, cựu chiến binh thôn Tự Lập mừng thọ 80 tuổi và kính tặng hội nghị ngày hôm nay ạ. Vâng ạ, thật sự cho phép Thanh Hoa xin được chia sẻ cảm xúc của mình khi đọc bài thơ này ạ. Cảm ơn cựu chiến binh Nguyễn Xuân Quý với một bài thơ vô cùng tuyệt vời ạ. Vâng, rất ý nghĩa trong ngày hôm nay. Và Thanh Hoa là người thế hệ của cái tiếp được thừa hưởng một cuộc sống độc lập tự do ngày hôm nay. Cảm ơn và rất tự hào về những chiến sĩ cựu chiến binh, những chiến sĩ bộ đội Cụ Hồ ạ, đã không tiếc máu xương của mình và cũng đã có rất nhiều những chiến sĩ bỏ máu xương của mình, xương thịt của mình ở nơi tiền tuyến ạ. Và ngày hôm nay để cho thế hệ chúng em được có cuộc sống hạnh phúc như thế này ạ. Một lần nữa xin được cảm ơn các anh rất nhiều ạ và chúc các anh luôn luôn mạnh khỏe ạ, hạnh phúc ạ.
và luôn luôn là một tấm gương sáng cho thế hệ tiếp theo noi theo ạ. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều. Và một ca khúc Và Cuộc Đời Vẫn Đẹp Sao sẽ làm cho không khí của chúng ta ngày hôm nay vui hơn ạ. Cho phép MC Thanh Hoa xin gửi tới toàn thể quý vị ca khúc này ạ.